Hoàng thượng, có thích khách. Hoàng thượng, có thích khách. Thần thiếp đa tạ ơn cứu mạng của Hoàng thượng. The film was translated and narrated by M Media. Ma, Hoàng thượng, có ma. Cố Thanh Tầm, đừng có điên điên khùng khùng nữa. Thần thiếp không có, là cái hộp đó. Mau biến khỏi tầm mắt của tôi. Cô lại muốn làm gì nữa? Thần thiếp đến để thị tẩm cho Hoàng thượng. Cố gắng sớm ngày mang thai. Long trùng. Long trùng sao? Thần thiếp là hoàng hậu, đương nhiên phải khai chi tán diệp rồi. Đủ rồi. Hoàng thượng bớt giận. Xảy ra chuyện gì rồi? Mẹ không thấy gì cả. Hai đứa cứ tiếp tục đi. Cố Thanh Tầm. Đúng rồi. Tổ huấn của Mục gia, con dâu của Mục gia đều phải chấp nhận các ngành nghề dưới trướng Mục thị, tham gia vào công việc gia tộc. Ngày mai, con hãy đưa Thanh Tầm đi tiếp quản công ty. Người trẻ tuổi tinh lực dồi dào, điều đó có thể hiểu được, nhưng cũng phải chú ý tiết chế. Bảo mã. Lẽ nào đây chính là hãn huyết bảo mã của Hoàng thượng? Nhưng sao tạo hình này lại kỳ lạ như vậy? Quả nhiên là một con ngựa tốt, vừa không hí vang, cũng không hề nhúc nhích. Cô làm gì đó? Hoàng thượng, ngựa của ngài thật sự rất ngoan ngoãn. Đúng là một đứa trẻ ngoan. Chỉ là cái đầu này. Hôm nay cô ta đến công ty làm thủ tục nhập chức, bảo người dưới trông chừng cô ta một chút, đừng để gây ra rắc rối gì. Vừa rồi có cái gì đi qua vậy? Tôi không biết. Quản lý, trận địa lớn như vậy, là nhân vật lớn nào sắp đến chỗ chúng ta vậy? Cô biết gì mà nói. Là phu nhân tổng giám đốc ở trên đầu chúng ta. Hôm nay sẽ đến nhận việc ở đây. Lát nữa các người phải lấy ra toàn bộ nhiệt huyết để chào đón. Nghe rõ chưa? Nghe rõ rồi. Phu nhân sao vẫn chưa đến vậy? Nhìn kìa, xe sang phiên bản giới hạn toàn cầu. Phu nhân tổng giám đốc đến rồi. Người đẹp đã đến nơi rồi. Anh trai lái chiếc xe đắt tiền như vậy, chắc hẳn rất vất vả nhỉ? Hay là chúng ta trao đổi thông tin liên lạc nhé. Được quen biết một người đẹp như cô là vinh hạnh của tôi. Đáng ghét. Còn ngây ra đó làm gì? Mau đi đón phu nhân. Chào phu nhân. Các người đây là... Phu nhân, cô đừng diễn nữa. Chúng tôi đã sớm biết thân phận thật sự của cô rồi. Đúng vậy, xe sang giới hạn toàn cầu đưa cô đi làm. Ngoài phu nhân tổng giám đốc của Mục thị ra, ai còn có được đãi ngộ này chứ? Cái đám thông minh quá mức này lại nhận nhầm tôi là phu nhân tổng giám đốc. Nếu đã như vậy, xem ra các người đều đã biết rồi. Đây là tập đoàn Mục thị. Với khí chất của phu nhân như cô đây, người khác muốn bắt chước cũng không thể bắt chước được đâu. Thôi được rồi, mau đưa tôi đi làm thủ tục nhận việc đi. Còn nữa, tôi tên là Dương Vũ. Sau này ở công ty đừng gọi tôi là phu nhân nữa, để tránh gây ra hiểu lầm không cần thiết. Vâng, phu nhân, mời cô đi lối này. Khoan đã. Cô ta là phu nhân tổng giám đốc. Vậy tôi là ai? Tôi còn chưa nói cô đấy. Cô thực tập sinh kia, ăn mặc lôi thôi lách thách gì thế này? Chẳng lẽ là muốn thu hút sự chú ý của tổng giám đốc sao? Hóa ra chỉ là một thực tập sinh thôi. Có những người trời sinh đã thích làm màu. Chỉ là một con hề nhảy nhót mà thôi. Phu nhân dạy dỗ phải lắm, còn không mau xin lỗi phu nhân đi. Hóa ra cô là đồ giả mạo hả?
Cô nói ai là đồ giả mạo hả? Cô có mắt không vậy? Sao lại nói chuyện với phu nhân như thế hả? Cô có thấy chiếc xe thể thao vừa nãy không? Cho dù cô bắt đầu đi làm từ thời nhà Thanh, cũng không mua nổi một cái lốp xe của nó đâu. Phu nhân, tôi sẽ thay cô dạy dỗ cô ta một trận. Hỗn xược. Chỉ dựa vào cô, trong cung của bổn cung còn không được tính là một cung nữ thô sử, lại dám trước mặt bổn cung vọng xưng là phu nhân tổng giám đốc. Cô muốn làm gì? Nhìn khí thế của cô ấy, chẳng lẽ cô ấy mới là phu nhân tổng giám đốc thật? Bổn cung những năm nay tu thân dưỡng tính, không màng đấu đá cung đình, vậy mà lại có kẻ dám mạo danh bổn cung, làm chuyện sằng bậy. Cô đừng làm loạn, nếu cô còn như vậy nữa, tôi sẽ báo cảnh sát đấy. Báo cảnh sát? Chẳng lẽ nào lại bị hai chú đó đưa đi nữa sao? Thôi vậy, hoàng thượng đã đặc biệt dặn dò ta không được gây chuyện, ta không thể vì kẻ mạo danh này mà đi chọc giận hoàng thượng. Tôi biết ngay cô ta không dám làm loạn. Không được, tôi phải ở trước mặt những kẻ tự cho là thông minh này lấy lại thể diện cho phu nhân tổng giám đốc. Đứng lại, tôi đã cho cô đi chưa? Sao? Còn chuyện gì nữa? Cô đã hủy hoại danh dự của phu nhân tổng giám đốc, chẳng lẽ cứ thế mà bỏ đi sao? Cô muốn làm gì? Tôi cũng không phải là người hay so đo tính toán, chỉ cần cô trước mặt mọi người xin lỗi và nhận lỗi với tôi có thể bỏ qua cho cô. Xin lỗi. Có cần tôi quỳ xuống dập cho cô mấy cái đầu thật mạnh không? Đây là cô tự nói đấy. Chỉ cần hôm nay cô dập đầu nhận lỗi với tôi, vậy tôi sẽ rộng lượng tha cho cô. Còn không mau quỳ xuống cảm tạ đại ân đại đức của phu nhân. Đã từng thấy bó chân, lần đầu tiên thấy bó não đấy. Còn tiện nhân kia, cô nói ai bó não hả? Phu nhân đừng nóng vội, chỉ cần cô ta còn ở công ty, chúng ta không lo là không trả thù được cô ta. Phu nhân, đây là vị trí tôi đặc biệt chuẩn bị cho cô. Cũng được, tôi sẽ trước mặt tổng giám đốc giúp anh nói vài lời hay ho. Cảm ơn phu nhân. Kể từ hôm nay, cô chính là trợ lý của phu nhân. Những việc vặt như bưng trà rót nước đều do cô làm. Tôi bưng trà rót nước cho cô ta. Những việc vặt này đương nhiên có người hầu làm. Tôi dựa vào đâu mà phải hầu hạ cô ta? Dựa vào đâu? Dựa vào phu nhân sinh ra đã cao quý hơn cô một bậc. Tôi thấy anh là quỳ lâu quá rồi, đến cả cách đứng dậy cũng không biết nữa sao? Cô, anh nói nhiều với cô ta làm gì? Tôi khát rồi, đi rót cho tôi một cốc nước đi, nghe thấy chưa? Còn không mau đi rót nước cho phu nhân. Tôi nói này, mấy người quản lý, cô ấy là nhân viên mới, không hiểu quy tắc, việc nhỏ như rót nước, tôi làm thay phu nhân là được. Phu nhân bảo cô đi sao? Tôi cảnh cáo cô đấy, đừng có ở đây mà ra vẻ anh hùng. Cô không sao chứ? Không sao. Mấy người đã từng thấy phu nhân tổng giám đốc chưa? Cô có ý gì? Mấy người ngay cả phu nhân tổng giám đốc trông như thế nào cũng không biết, làm sao mà xác định được tôi không phải là phu nhân tổng giám đốc thật? Sao có thể chứ? Xe riêng của phu nhân là siêu xe phiên bản giới hạn toàn cầu. Cô, một thực tập sinh lương tháng 3.000, cũng muốn vu khống phu nhân tổng giám đốc. Nếu anh đã chắc chắn cô ấy là phu nhân tổng giám đốc như vậy thì phải đưa ra bằng chứng cho chúng tôi xem chứ. Phu nhân có địa vị tôn quý, dựa vào cái gì mà phải chứng minh với loại người cấp thấp như cô? Tôi thấy là không dám thì có. Nói ai không dám hả? Phu nhân, hay là cô gọi điện cho tổng giám đốc, xem lúc đó bọn họ còn dám nói gì nữa không? Cái tên đần này, tôi làm gì có số điện thoại của tổng giám đốc. Mục tổng bận trăm công nghìn việc, nếu vì chút chuyện nhỏ này mà làm phiền đến mục tổng, các người có gánh nổi trách nhiệm không? Cô sợ làm phiền đến mục tổng, hay là cô căn bản không liên lạc được với anh ấy? Đúng vậy, phu nhân tổng giám đốc làm sao có thể là một người phụ nữ chua ngoa, cay nghiệt như vậy? Hay là cô cứ liên hệ với mục tổng đi, nếu không khó mà bịt miệng những người bên dưới. Cứ tiếp tục như vậy sẽ sớm bị bại lộ. Không được hoảng loạn, chỉ cần lừa được tên quản lý này thì tiện nhân kia sẽ tiêu đời. Được, tôi sẽ liên hệ với mục tổng ngay bây giờ. Phu nhân, mục tổng nghe máy chưa? Chưa. Bên mục tổng đang bận máy. Số điện thoại riêng của mục tổng chỉ có rất ít người biết, làm sao có thể bận máy được? Theo tôi thấy, cô chính là đồ giả mạo. Cô đừng có ở đó mà vu khống phu nhân. Tôi thật sự đã nghe thấy tiếng bận máy. Hai người đang diễn kịch cho tôi xem hả?
Cố Thanh Tầm, nếu cô đã nói mình là phu nhân tổng giám đốc, vậy thì cô hãy liên hệ với Mục tổng đi. Cái vật này là cái gì? Điện thoại mà cô không biết hả? Cố Thanh Tầm, nếu cô sợ rồi thì cũng phải tìm một cái cớ hợp lý hơn chứ. Anh còn thật sự mong đợi cô ta có thể liên lạc được với Mục tổng sao? Tôi không liên lạc được. Chẳng lẽ cô có thể liên lạc được sao? Mọi chuyện đã đến nước này rồi, cô đừng có ngụy biện nữa. Nếu cô chịu ngoan ngoãn quỳ xuống xin lỗi tôi có thể xem xét bỏ qua cho cô một lần, còn không mau nhận lỗi với phu nhân đi. Anh làm gì vậy? Khoan đã. Tôi muốn xem là ai dám gây rối ở tập đoàn Mục thị chúng tôi. Phó tổng công ty mẹ đến rồi. Anh ấy chắc chắn nhận ra phu nhân tổng giám đốc. Phu nhân, phó tổng chắc chắn đã nhận được tin, đến để giúp cô. Đương nhiên rồi. Chẳng lẽ anh ấy còn có thể đi giúp cái con tiện nhân kia sao? Các người đang nói gì vậy? Cô ta là ai? Phó tổng, anh không nhận ra sao? Vị này chính là phu nhân tổng giám đốc. Phu nhân tổng giám đốc sao? Không ngờ phu nhân tổng giám đốc lại đi làm hôm nay. Xem ra hôm nay đến thật đúng lúc. Vậy cô ta là ai? Một thực tập sinh mới vào làm. Vừa nãy chính là cô ta vu khống phu nhân, thậm chí còn mơ tưởng hão huyền mà nói rằng mình mới là phu nhân tổng giám đốc thật sự. Chính là cô đã cãi lại phu nhân. Kể từ bây giờ, cô bị sa thải. Anh chắc chắn muốn vì cô ta mà sa thải tôi chứ? Tôi sợ rằng nếu Mục tổng truy cứu, anh sẽ không gánh nổi trách nhiệm này đâu. Bọn họ đều nói mình là phu nhân tổng giám đốc. Nếu đắc tội nhầm người, không được, chuyện này tôi không thể tự mình ra tay. Còn ngây ra đó làm gì? Sao không mau sa thải cô ta đi? Phu nhân, nếu chúng ta cứ sa thải như vậy, người khác sẽ nói Mục thị chúng ta quá độc đoán. Nghe nói nữ chủ nhân các đời của Mục thị đều hiểu biết về giám định cổ vật. Hay là chúng ta tổ chức một ván cược giám định cổ vật. Giám định cổ vật, thứ nhất có thể chứng minh thân phận của phu nhân, thứ hai có thể bịt miệng thiên hạ. Cái tên đần này, tôi làm gì biết giám định cổ vật chứ? Với năng lực của phu nhân, còn sợ một thực tập sinh như cô ta sao? Đương nhiên tôi không sợ. Nhưng nếu loại hàng này mà cũng cần tôi đích thân ra tay, vậy thì chuyện thăng chức tăng lương cũng sẽ không liên quan gì đến anh nữa. Trừ phi phu nhân cứ yên tâm, tôi nhất định sẽ giúp phu nhân thắng ván cược này. Cố Thanh Tầm, tôi muốn xem cô dựa vào cái gì mà đấu với tôi. Cố Thanh Tầm hôm nay vào công ty không gây ra rắc rối gì chứ? Không có rắc rối gì. Ngược lại tôi nghe nói có người mạo danh phu nhân đã cãi nhau. Cái gì? Buổi giám định cổ vật lần này đã chuẩn bị 28 món cổ vật. Hai bên trong vòng 5 phút, mỗi bên chọn một món. Người có giá trị cao hơn sẽ thắng. Bây giờ nhận thua vẫn còn kịp đấy. Câu này tôi xin trả lại nguyên vẹn cho cô. Cuộc thi bắt đầu. Không phải, cô đi theo tôi có ý nghĩa gì không? Nhiều cổ vật như vậy, tôi muốn xem cái nào thì xem cái đó. Cô không phải đang tự tìm cớ cho bản thân vì không biết giám định cổ vật đấy chứ? Được, vậy cô cứ tiếp tục đi. Cô cố ý. Tôi lại làm sao? Rõ ràng là cô tham lam quá mức, không thể nuốt trôi. Cô không ngờ món đồ này lại xuất hiện ở đây. Cho dù tính hết tất cả cổ vật trên bàn cũng không bằng món này. Cái mà tôi chọn là chiếc đĩa ngọc này. Vật này là đồ vật thời Hán, được chế tác từ ngọc Hoa Điền, trị giá 28 triệu. Thời Hán nổi tiếng khắp thế giới nhờ ngọc Hoa Điền. Thậm chí cả ngọc tỷ truyền quốc của Hoa Hạ cũng được làm từ ngọc Hoa Thị Bích. Một chiếc ngọc đĩa lớn như vậy
Giá trị không hề nhỏ đâu. Chiếc đĩa ngọc này, cho dù mang ra ngoài, so với quốc bảo, cũng không hề kém cạnh đâu. Cuộc thi này còn cần phải tiếp tục nữa sao? Cô tốt nhất là mau chóng quỳ xuống nhận lỗi với phu nhân đi. Sao anh biết tôi nhất định sẽ thua? Cô, đợi sau khi cuộc thi kết thúc, tôi xem cô còn dám kiêu ngạo như vậy nữa không. Không biết vật cô chọn là cổ vật hiếm có nào đây? Vật tôi chọn là cái này. Đây là cổ vật hiếm có cô chọn sao? Cho dù cô không biết thẩm định cổ vật, cũng không đến mức chọn một khúc gỗ để cho đủ số lượng chứ. Đây chẳng qua chỉ là một cái khay thôi, lẽ nào nó còn có thể quý giá hơn miếng ngọc bên trên sao? Theo tôi thấy, cô ta chỉ đang cố gắng biện minh cho bản thân thôi. Dù sao thì gỗ và ngọc hòa điền, làm sao có thể so sánh được chứ? Thua cũng không mất mặt. Cái này, lẽ nào đây là... Cái thớt thái rau ở nhà cô sao? Vật này được làm từ gỗ hoàng hoa lê thượng hạng, chất liệu cổ kính nhưng không kém phần trang trọng, là vật ngự dùng để hoàng đế trong cung truyền thánh chỉ. Lẽ nào chúng ta đã nhìn nhầm rồi sao? Cái khay này thật sự là cổ vật sao? Cái này cũng khó nói lắm. Dù sao thì giá trị của đồ cổ không chỉ dựa vào chất liệu làm tiêu chuẩn duy nhất để xác định. Một khúc gỗ mục nát còn là vật ngự dùng nữa chứ. Tôi thấy là cô ta sợ vỡ mật rồi, nên mới mở miệng nói bậy ở đây. Cố Thanh Tầm, cô đừng có nói càn. Món đồ này căn bản còn chưa được ghi vào sổ sách, không được ghi chép trong sổ sách. Xem ra đúng là một khúc gỗ mục nát rồi. Nhìn vẻ mặt tự tin, nắm chắc phần thắng của cô ta lúc nãy, tôi còn tưởng thật sự là cổ vật quý hiếm đấy. Suýt chút nữa bị cô ta lừa rồi. Không được ghi chép trong sổ sách là do các người có mắt như mù. Lẽ nào tất cả cổ vật trên đời này đều chỉ có giá trị vì các người ghi chép chúng vào trong sổ sách sao? Cố Thanh Tầm, cô còn ở đây ngụy biện, chẳng lẽ là sợ thua không nổi sao? Ai thua ai thắng vẫn chưa chắc đâu. Cô đúng là không thấy quan tài không đổ lệ. Cho dù là Mục Thời Giã đích thân đến, cuộc thi này tôi thắng vẫn là tôi thắng. Tôi tuyên bố cuộc thi này người chiến thắng là... Khoan đã. Cuộc thi này Cố Thanh Tầm thắng. Anh là ai vậy hả? Ở đây có phần cho anh nói sao? Cậu mau im miệng đi. Cậu không nhận ra Mục Tổng sao? Cái gì? Mục Tổng? Cái khay này là vật dụng của hoàng gia, đã có lịch sử hàng ngàn năm. Mức độ quý giá của nó thậm chí còn vượt qua viên Dạ Minh Châu của Thái hậu nhà Thanh. Các người làm việc ở Mục thị lại không có chút nhãn lực này sao? Phu nhân, tôi làm tất cả những điều này đều là vì cô mà. Cô phải giúp tôi nói với Mục Tổng vài lời tốt đẹp. Phu nhân, cô làm gì vậy? Không thấy Mục Tổng đang ở kia sao? Kéo kéo rằng trông ra thể thống gì? Đúng, là tôi đã đường đột rồi. Mục Tổng đã đến rồi. Vị phu nhân tổng giám đốc là cô đây, không nói vài lời sao? Mục Tổng, đều là do con tiện nhân này ở đây giả mạo phu nhân tổng giám đốc. Tôi thấy không vừa mắt với cách làm của cô ta, nên mới muốn thay anh ra tay dạy dỗ. Phu nhân, lời cô nói là có ý gì? Cái gì gọi là cô thay tôi ra tay dạy dỗ? Mục Tổng, hai người này đều tự xưng là phu nhân tổng giám đốc. Tôi nhất thời không phân biệt được, nên mới để họ giám định cổ vật, để chứng minh thân phận. Cố Thanh Tầm mới là phu nhân của Mục Thời Giã tôi. Hoàng thượng lại công khai thừa nhận thân phận của ta rồi. Xong rồi, lần này thì tiêu đời rồi. Phu nhân, là tôi có mắt không thấy Thái Sơn. Cô là đại nhân đừng chấp kẻ tiểu nhân, ngàn vạn lần đừng giống như tôi. Đúng vậy, đều là tại cô ta. Phu nhân, đều là lỗi của cô ta, là con tiện nhân này giả mạo thân phận của cô. Tôi đã cho các người cơ hội rồi, nhưng các người cứ cố chấp sai từ lần này đến lần khác, vậy thì phải trách anh có mắt không tròng thôi. Mục Tổng,
Phu nhân, xin cô tha cho tôi đi. Tôi biết lỗi rồi. Phu nhân. Còn về cô muốn làm gì? Tôi nói cho cô biết, cho dù cô là phu nhân tổng giám đốc cũng không thể muốn làm gì thì làm đâu. Đương nhiên tôi sẽ không làm gì cô rồi. Cô phải hỏi vị tổng giám đốc chính hiệu này này. Nhân danh Mục Thị, phong sát cô ta, vĩnh viễn không tuyển dụng. Vâng, không thể phong sát tôi. Mục tổng, tôi sai rồi. Mục tổng. Thời Dã, tôi đã nói với cô từ lâu rồi, đừng gây chuyện ở công ty của tôi. Cô xem lời tôi nói là gió thoảng bên tai phải không? Thần thiếp không có, là bọn họ gây sự trước. Cô, thôi đi. Biểu hiện hôm nay của cô cũng không tính là làm mất mặt Mục Thị. Hôm nay tôi sẽ không so đo với cô nữa. Vậy thần thiếp đã giữ được thể diện hoàng gia. Thần thiếp muốn một phần thưởng. Phần thưởng? Cô muốn gì? Đợi tối về tẩm cung, hoàng thượng tự khắc sẽ biết. Quả không hổ danh là hoàng thượng. Thật sự là lợi hại quá. Cố Thanh Tầm, cô đang làm gì vậy? Thần thiếp tuy đã ở vị trí hoàng hậu, nhưng chưa cùng hoàng thượng có tình nghĩa phu thê. Vẫn nên sớm viên phòng, mới có thể cùng hoàng thượng một lòng một thể. Cô giỏi tìm cớ thật đấy. Sao đây lại là cớ? Đã gả cho người làm vợ, nhất định phải vì phu gia mà khai chi tán diệp. Huống hồ, thần thiếp vinh hạnh được làm hoàng hậu, mẫu nghi thiên hạ, nhất định phải giữ cho huyết mạch trường tồn. Cô có biết mình đang nói gì không? Thần thiếp đương nhiên biết. Đây chẳng phải là bổn phận của phụ nữ sao? Cố Thanh Tầm, cô có biết thế nào là lễ nghĩa liêm sỉ, thế nào là tự tôn tự ái không? Vì để được một nam nhân sủng hạnh, bất chấp tất cả để trèo được lên giường. Nói đi. Lục tổng đến đây tìm tôi, chắc không đơn giản chỉ là mời tôi uống trà sữa như vậy đâu nhỉ? Nhân tiện nói đến, tôi từng cho người điều tra lai lịch của cô Cố, nhưng không thu được gì cả. Sự xuất hiện của cô cứ như là xuyên không đến vậy. Tôi không hiểu Lục tổng đang nói gì. Vậy tôi sẽ không vòng vo với cô Cố nữa. Chúng ta có thể hợp tác. Tôi sẽ giúp cô đạt được mọi thứ cô muốn. Lục tổng biết tôi muốn gì sao? Không gì khác, chính là tài sản của Mục Thị và địa vị của Mục Thị mà thôi. Tuy tôi chỉ là một nữ nhân, nhưng cũng biết 4 chữ quang minh lỗi lạc. Mục Thời Dã đó quả thật khiến người ta chán ghét, nhưng anh ấy chưa bao giờ lén lút làm mấy trò tiểu nhân này. Theo tôi thấy, hành vi của Lục tổng thực sự không thể coi là quang minh lỗi lạc. Muốn hợp tác với tôi, câu trả lời của tôi chỉ có thể là không thể nào. Cố Thanh Tầm, rốt cuộc cô đang che giấu bí mật gì? Tôi cứ tưởng Lục Vân Trạch là chính nhân quân tử, không ngờ lại dùng những thủ đoạn không thể công khai này. Nhưng mà ly trà sữa này uống khá ngon. Tuy nhiên, Lục Vân Trạch đã hao tâm tổn trí, muốn làm sụp đổ Mục Thị. Tôi có nên nhắc nhở Mục Thời Dã một tiếng không? Người giám sát Cố Thanh Tầm đã có tin tức gì chưa? Mục tổng, công ty bị tin tặc tấn công. Ai làm? Tạm thời vẫn chưa tra ra thông tin. Tiếp tục điều tra. Mục tổng. Hôm nay anh về sớm thế. Sao vậy? Tôi làm phiền cô hả? Không có. Mục Thời Dã, anh, tâm trạng không tốt hả? Tại sao tâm trạng tôi lại không tốt? Chẳng lẽ cô không biết sao? Anh làm gì vậy? Vừa mới để cô tiếp quản Mục Thị. Đã chuẩn bị, sẵn sàng rồi phải không? Mục Thời Dã, anh có lời gì thì cứ nói thẳng ra. Ở đây nói bóng nói gió thì tính là bản lĩnh gì? Với cái tính cách thất thường của anh, ngày trước tôi làm sao lại nghĩ rằng anh và anh ấy là cùng một người chứ? Ai? Lục Vân Trạch sao? Thật vô lý. Mục tổng,
đã tra ra tin tặc rồi, là do tập đoàn Lục Thị làm. Bắt đầu từ ngày mai, đình chỉ tất cả công việc của Cố Thanh Tầm. Cái máy chấm công này có phải bị gì rồi không? Cô Cố, máy chấm công không có vấn đề gì. Là từ hôm nay cô đã bị miễn nhiệm. Tôi bị miễn nhiệm rồi. Vậy Mục Thời Dã có biết chuyện này không? Đây chính là ý của Mục Tổng. Tại sao tôi lại bị công ty miễn nhiệm? Tôi không thể để cô đến xử lý việc công ty được. Ý anh là sao? Chuyện cô cấu kết riêng với Lục Vân Trạch, anh Thời Dã đã biết. Đây chỉ là hôm nọ chúng tôi tình cờ gặp nhau ở quán cà phê thôi. Cả khu vực lớn như vậy, thế mà hai người lại tình cờ gặp nhau. Nói là không cấu kết, chính cô có tin không? Đây là chuyện gia đình giữa tôi và Mục Thời Dã, không đến lượt một người ngoài như cô nhúng tay vào. Cô, chuyện tôi bị miễn nhiệm chắc là bà và mẹ vẫn chưa biết đâu nhỉ? Cô uy hiếp tôi, không thể gọi là uy hiếp được. Tôi chỉ là cảm thấy việc tôi nhậm chức là đã được bà và mẹ đồng ý. Họ nên có quyền được biết. Không muốn bị miễn nhiệm cũng được. Gần đây ở vùng núi có một dự án thu hồi đồ cổ. Chỉ cần cô hoàn thành đủ tốt, tôi có thể xem xét cho cô quay lại. Anh Thời Dã, thế nào? Được. Mục Tổng nói được làm được. Cố Thanh Tầm khó khăn lắm mới có cơ hội đuổi cô ra khỏi Mục gia. Tôi làm sao có thể để cô dễ dàng quay lại như vậy? Cái nơi rách nát gì thế này? Đây là nơi cho người ở sao? Vậy thì cô đừng đến. Đương nhiên là anh Thời Dã phái tôi đến giám sát cô. Ai biết sau lưng cô lại có âm mưu gì nữa. Vậy cô phải theo cho sát đấy. Nếu không tôi bán cô đi rồi, cô cũng không biết. Cô dựa vào đâu mà nói cổ vật gia truyền này của tôi là đồ giả? Nếu không phải tôi đang cần tiền gấp thì tôi có bán cho cô không? Tôi thấy cô chính là cố ý. Cô muốn mua lại với giá thấp phải không? Đồ của cô vốn dĩ là đồ giả, sao lại thành tôi cố ý chứ? Cô, mọi người mau đến xem đi. Tôi còn đang chờ tiền để cứu mạng con trai tôi đấy. Cô ta, cái tên gian thương này, đến cả loại tiền này mà cũng kiếm. Tôi không sống nổi nữa. Không sống nổi nữa. Nếu cô cảm thấy chúng tôi lừa cô thì bây giờ chúng tôi có thể đi ngay. Cái con nhóc danh này lo chuyện bao đồng. Cô không sao chứ? Cô đừng có giả vờ làm người tốt ở đây. Muốn xem tôi gặp chuyện cười thì cứ nói thẳng. Thẩm Ngữ Ninh, tôi đang giúp cô đấy. Cô bớt lo chuyện bao đồng đi. Lão tử cứ đánh cô đấy. Đừng đánh nữa. Dừng tay. Cút ra. Cái đồ đàn bà nhà cô cũng dám xen vào chuyện của đàn ông sao? Nếu còn như vậy nữa tôi sẽ gọi người đấy. Gọi người hả? Tôi đánh vợ mình là lẽ đương nhiên. Cô gọi người đến thử xem liệu họ có giúp cô không. Alo, cảnh sát. Khốn kiếp, còn báo cảnh sát hả? Chán sống hả? Cô không sao chứ? Để tôi báo cảnh sát. Không được báo cảnh sát. Không được báo cảnh sát. Thật sự không được báo cảnh sát. Nếu anh ấy bị bắt vào trong thì gia đình chúng tôi sẽ tan nát mất. Sao cô lại như vậy chứ? Anh ta đánh cô mà cô không phản ứng gì sao? Tôi cầu xin các vị, xin hãy thương xót tôi đi. Nếu anh ấy bị bắt vào trong thì đợi đến lúc anh ấy được thả ra thì anh ấy đánh tôi mất mạng đấy. Không được, cô có thể rời đi mà. Một mình cô không sống được sao? Chuyện đó liên quan gì đến cô chứ? Nếu không phải các cô không mua đồ của tôi thì anh ấy có đánh tôi không? Bây giờ còn bảo tôi ly hôn. Tôi thấy cô là cố tình muốn hại tôi đấy. Sao cô lại không biết điều như vậy chứ? Đi đi, các cô mau đi đi. Chuyện của nhà chúng tôi không cần hai người ngoài như các cô quản. Cô cản tôi làm gì? Tôi còn chưa cãi xong. Lời hay ý đẹp khó khuyên kẻ cố chấp. Người ta đã nói đó là chuyện của nhà họ rồi. Đi thôi. Cố Thanh Tầm, từ bao giờ đến lượt cô dạy dỗ tôi vậy? Cô tự cho mình là quan trọng quá rồi đấy. Cô ta là trẻ con sao? Nói trở mặt là trở mặt ngay. Khốn kiếp. Cố Thanh Tầm dựa vào đâu mà dạy dỗ tôi chứ? Thật sự tự cho mình là quan trọng rồi. Là anh muốn làm gì? Đừng sợ. Vừa nãy lúc cô chỉ thẳng vào mặt tôi mà mắng, chẳng phải ghê gớm lắm sao?
Tôi cảnh cáo anh, tôi là thiên kim của tập đoàn Thẩm Thị đấy. Nếu anh dám động vào tôi, Thẩm Thị sẽ không tha cho anh đâu. Thẩm Ngữ Ninh, Thẩm Ngữ Ninh, Thẩm Ngữ Ninh. Thiên kim Thẩm Thị. Tôi sống lâu như vậy rồi, vẫn chưa ngủ với thiên kim tiểu thư nào cả. Dù có phải vào tù cũng đáng. Ngay ra đó làm gì? Đi thôi. Cô đừng tưởng cô cứu tôi, mà tôi sẽ biết ơn cô. Tôi sẽ không từ bỏ anh Thời Dã đâu. Không quan trọng, hôm nay dù là ai, tôi cũng sẽ chủ động ra tay. Người đàn ông đó vừa ngu ngốc, vừa xấu xa. Người phụ nữ đó vậy mà vẫn chưa chịu đi, thật là hết thuốc chữa. Cô ấy đã kết hôn rồi, vậy thì dù có khổ thế nào cũng chỉ có thể chịu đựng thôi. Cô ấy có thể ly hôn mà, đâu phải là không có đàn ông thì không sống nổi. Ly hôn, đúng vậy, phụ nữ có thể chủ động ly hôn. Tại sao lại không thể chứ? Bây giờ là thời đại nam nữ bình đẳng, hôn nhân tự do. Phụ nữ đương nhiên có thể chủ động đề nghị ly hôn. Không lẽ là cô nghĩ rằng không thể ly hôn nên mới ở lại bên cạnh anh Thời Dã chứ? Theo tôi thấy, giữa hai người cũng chẳng có bao nhiêu tình cảm, chi bằng ly hôn sớm đi. Lúc nãy cái người tự cho là thông minh kia, cô cũng thấy rồi đó, hôn nhân không có tình cảm sẽ không có kết cục tốt đẹp đâu. Cô nói cô ấy ngu ngốc, vậy chúng ta và cô ấy có gì khác nhau? Cô nói tôi giống người phụ nữ đó sao? Chúng ta chẳng phải cũng lấy Mục Thời Dã làm trung tâm để mà sống sao? Cái tên đàn ông đó sao có thể so sánh với anh Thời Dã được? Uổng công vừa nãy tôi còn nghĩ cô là người tốt. Cố Thanh Tầm. Mục tổng, phu nhân là do mấy ngày nay lao lực quá độ mới bị ngất, cơ thể không có vấn đề gì lớn, chỉ cần nghỉ ngơi vài ngày là được. Vất vả cho anh rồi. Mục Thời Dã, cô tỉnh rồi hả? Bảo cô đi vùng núi thu mua đồ cổ, lại gây ra cho tôi nhiều chuyện như vậy. Nếu anh chỉ biết nói lời châm chọc thì mau đi đi, đừng làm phiền tôi nghỉ ngơi. Được. Đúng rồi, tôi muốn rời khỏi Mục Thị, ra ngoài lập nghiệp. Lập nghiệp? Bây giờ mọi thứ của cô đều đến từ thân phận Mục phu nhân. Rời khỏi Mục Thị ra ngoài lập nghiệp chẳng phải vẫn là để Mục Thị bỏ tiền ra sao? Trong mắt Mục tổng, tôi rời khỏi Mục gia là chẳng còn giá trị gì nữa, đúng không? Vậy Mục tổng có dám đánh cược với tôi không? Cược rằng tôi rời khỏi Mục gia có thể lập nghiệp thành công hay không? Nhân lúc tôi chưa thay đổi ý định, tốt nhất là cô nên rút lại lời vừa nói đi. Sao? Mục tổng sợ rồi hả? Tại sao cô ấy đột nhiên muốn rời khỏi Mục gia? Lẽ nào có liên quan đến sự sắp xếp của Lục Vân Trạch? Được, tôi muốn xem thử, rời khỏi Mục Thị cô có thể làm được gì? Vào đi. Lục tổng, người cung cấp tin bên Mục Thị báo tin rằng Cố Thanh Tầm chuẩn bị tự mình lập nghiệp. Lập nghiệp? Chẳng lẽ cô ấy đã rời khỏi Mục gia rồi sao? Tình hình cụ thể tôi không rõ lắm, nhưng bên Mục Thị đã đưa ra thông báo sa thải Cố Thanh Tầm rồi. Đối với Lục Thị mà nói, đây thật sự là một tin tốt. Nói đi, Lục tổng tìm tôi có chuyện gì? Nghe nói cô muốn tự mình lập nghiệp, không biết tôi có thể hợp tác với cô Cố không? Hợp tác? Tôi thấy Lục tổng muốn dùng hợp tác để khống chế tôi, để đạt được mục đích đánh bại Mục Thị của anh nhỉ? Tôi không phủ nhận, đánh bại Mục Thị quả thực là một trong những mục đích của tôi, nhưng điều tôi coi trọng hơn là năng lực của cô Cố. Nhân tài của tập đoàn Lục Thị nhiều vô số kể. Một người nhỏ bé như tôi, làm sao có đức có tài, có thể được Lục tổng để mắt đến? Theo tôi thấy, khả năng giám định cổ vật của cô Cố nhìn khắp Kinh Châu này đều là hàng đầu. Nếu không phải vì cô, Lục Thị của tôi cũng sẽ không thể để thua trong cuộc cạnh tranh với Mục Thị suốt mấy tháng nay. Vậy thì Lục tổng thật sự quá đề cao tôi rồi. Tôi chưa có bản lĩnh lớn đến mức đó, có thể chi phối cuộc cạnh tranh của hai tập đoàn lớn nhất Kinh Châu. Chỉ cần cô hợp tác với tôi sẽ cung cấp cho cô mọi điều kiện cần thiết để lập nghiệp. Đương nhiên, cuộc cạnh tranh giữa tôi và Mục Thời Dã cũng sẽ không ép buộc cô tham gia vào. Nói thật với anh, Lục tổng, tôi ra ngoài tự lập nghiệp chính là không muốn dựa dẫm vào bất kỳ ai. Tôi không nhận bất kỳ nguồn lực nào từ chỗ Mục Thời Dã, càng không chọn hợp tác với anh. Tôi khuyên Lục tổng hãy dẹp bỏ ý nghĩ này đi. Mục tổng, tập đoàn Lục Thị vừa công bố thông báo mới, nói rằng sẽ thành lập công ty với một đối tác mới. Lục Vân Trạch chẳng biết làm gì khác, chỉ biết bày mấy chiêu trò như thế để tự đánh bóng tên tuổi. Mục tổng, đối tác mới đó là cô Cố. Cậu nói gì? Cố Thanh Tầm, cô tốn hết tâm tư tiếp cận tôi, gả vào Mục gia,
rồi quay lưng hợp tác với Lục Vân Trạch, làm rối loạn lòng người của Mục Thị. Đúng là một kế sách hay. Hợp tác gì cơ? Tôi không biết anh lấy tin tức này từ đâu, nhưng tôi không hề hợp tác với Lục Vân Trạch. Cuộc cạnh tranh giữa hai người, tôi cũng không muốn tham gia. Cô còn chối cãi. Ngay từ đầu, chính là Lục Vân Trạch sắp xếp cô tiếp cận tôi, đúng không? Được. Bây giờ kế hoạch của các người đã thành công rồi. Tôi có nên chúc mừng cô không? Anh luôn nghĩ rằng tôi là gián điệp của Lục Vân Trạch, chứ còn gì nữa. Thảo nào anh đề phòng tôi khắp nơi. Hóa ra anh chưa bao giờ xem tôi là vợ của anh, đúng không? Tôi đã cho cô cơ hội, nhưng cô đã chọn sai đường. Trong mắt anh, tất cả những điều này đều là do tôi tự chuốc lấy, đúng không? Được. Nếu đã như vậy, bây giờ tôi sẽ rời khỏi Mục gia. Tôi Cố Thanh Tầm, từ nay về sau không còn bất kỳ mối quan hệ nào với anh nữa. Bước ra khỏi cánh cửa này, cô đừng bao giờ quay lại nữa. Cô Cố. Xin lỗi cô Cố, Mã Tổng hôm nay không có ở công ty. Không có ở công ty. Hôm nay tôi đã hẹn đến đây để ký hợp đồng với ngài ấy. Có lẽ Mã Tổng về lịch trình khác nên đã bị trì hoãn. Mã Tổng, cô Cố, cô thực sự không thể vào được. Rốt cuộc Mã Tổng không gặp tôi, vì lý do gì? Cô Cố, tôi xin nói thật với cô. Việc cô rời khỏi Mục Thị và tự mình thành lập công ty, cả ngành đều đã biết. Công ty chúng tôi không thể hợp tác với cô được. Cả ngành đều đã biết rồi sao? Mục Thời Dã quả thực quá tàn nhẫn. Được, vậy phiền cô chuyển lời đến Mã Tổng. Nếu một ngày nào đó ngài ấy thay đổi ý định, sự hợp tác của chúng ta vẫn tiếp tục. Vâng, được, tôi nhất định sẽ giúp cô Cố chuyển lời. 12 công ty, vậy mà không có một công ty nào sẵn lòng hợp tác với mình. Xem ra mình vẫn đánh giá thấp địa vị của Mục Thị ở Kinh Châu. Nghe nói gần đây cô rất sa sút, có cần tôi giúp đỡ không? Cô Thẩm muốn giúp tôi sao? Đúng vậy, mối quan hệ của chúng ta dường như không tốt đến mức đó nhỉ? Không tốt thì sao chứ? Cô mở công ty chẳng lẽ là vì tình cảm sao? Hiện tại tôi đang bị hai gã khổng lồ ở Kinh Châu kẹp chặt từ hai phía. Bây giờ cô hợp tác với tôi chẳng có lợi ích gì đâu. Ngành đồ cổ thường xuyên bị Mục Thị và Lục Thị độc quyền. Cô giành thị trường với họ, quả thực là không khôn ngoan. Điều này tôi cũng biết, nhưng có cách nào khác đâu. Ai nói là không có cách? Cô đã từng nghe nói về cược đá chưa? Cược đá? Đây là bảng báo giá đá quý thô. Cô xem qua đi. Theo tôi được biết, đá quý thô của các công ty lớn tỷ lệ bị loại bỏ đạt hơn 80%. Vì vậy giá trang sức cũng luôn ở mức cao. Ý cô là chỉ cần tỷ lệ thành công của cược đá đủ cao thì lợi nhuận trong đó sẽ không thấp hơn ngành đồ cổ. Nhưng điều tôi nghĩ là khả năng thẩm định cổ vật và đá cược của cô đều xuất sắc như nhau. Quả nhiên cô cũng biết cược đá. Thật không ngờ một thiên kim tiểu thư như cô lại có được sự nhạy bén kinh doanh như vậy. Cô nghĩ những tiểu thư danh giá như chúng tôi là kẻ ăn bám sao? Tôi đã học kinh doanh từ nhỏ đấy. Hợp tác vui vẻ nhé. Hợp tác vui vẻ. Mục Tổng, anh uống chậm thôi. Anh đã uống bao nhiêu rồi? Đúng vậy, uống nhiều như thế cơ thể sẽ không chịu nổi đâu. Mục thiếu, chỉ là một người phụ nữ thôi mà, có đáng để anh phải suy sụp đến mức này sao? Chỉ cần anh mở lời thì thiếu gì phụ nữ. Theo tôi thấy, Cố Thanh Tầm chính là tự tìm khổ, bỏ mặc cuộc sống đầy đủ sung túc. Người của tôi không đến lượt các người bàn tán. Cút hết cho tôi. Tôi đã bảo các người cút rồi cơ mà. Không ngờ rằng người luôn thuận lợi trong giới kinh doanh, Mục Tổng cũng có ngày phải mượn rượu giải sâu. Mục Tổng nóng tính quá nhỉ? Không lẽ là vì cô Cố đấy chứ? Sao? Gián điệp của anh nhanh như vậy đã đi báo cáo tình hình cho vị sếp mới của anh rồi hả? Gián điệp? Mục Tổng, anh sẽ không thật sự nghĩ rằng cô Cố là gián điệp do tôi phái đến đấy chứ? Anh có ý gì? Gián điệp của tôi chẳng phải đều bị anh xử lý hết rồi sao? Cố Thanh Tầm không phải người của anh. Vậy tại sao hai người lại hợp tác?
Tôi quả thật đã tìm cô cố để bàn chuyện hợp tác, nhưng cô ấy đã từ chối. Hoàng thượng, thần thiếp đã mạo hiểm tính mạng để cứu người, không giống như các phi tử khác chỉ lo đứng trên bờ xem kịch. Chỉ có thần thiếp là thật lòng yêu thương bảo vệ hoàng thượng. Mục Thời Dã, sao anh giờ mới đến vậy? Lúc nãy tôi suýt mất mạng vì sợ rồi. Trong mắt anh, tất cả những chuyện này đều là do tôi tự chuốc lấy, đúng không? Tôi Cố Thanh Tầm từ nay về sau không còn bất cứ mối quan hệ nào với anh nữa. Anh nói với tôi những điều này làm gì? Không có gì khác. Chúng ta đã đấu đá nhau nhiều năm như vậy. Tôi chỉ muốn xem thử Mục tổng của chúng ta vì một người phụ nữ mà say khướt thì trông như thế nào. Phải rồi, cô cố kia quả thật rất thú vị. Cô ấy là người của tôi. Anh đừng hòng nghĩ đến chuyện đó. Hai vị đã cất công đến đây, Lưu mẫu đã thất lễ khi không ra đón từ xa. Ngài nói quá rồi, ông chủ Lưu, đây chính là cô cố mà tôi đã nói với ngài. Danh tiếng của cô cố tôi đã nghe từ lâu, quả nhiên là nữ nhi không thua kém nam nhi. Ông chủ Lưu nói quá lời rồi, tôi chỉ là người mới, sau này còn phải nhờ ông chủ Lưu chiếu cố nhiều hơn. Không có, tôi cứ tưởng là nhân vật lớn nào khiến chúng tôi phải đợi lâu như vậy, hóa ra chỉ là hai con đàn bà. Việc làm ăn khác hẳn với việc cô nấu cơm ở nhà đấy. Đúng vậy, đừng để tiền chưa kiếm được mà lại tự chuốc họa vào thân. Theo tôi thấy, người phụ nữ này, cô ta nên ở nhà yên ổn chăm sóc chồng, dạy dỗ con cái. Anh nói xem việc lộ mặt ra ngoài thế này có ra thể thống gì không? Nếu như các vị không tin tưởng vào thực lực của chúng tôi, vậy chi bằng chúng ta đánh cược một phen, cược xem lát nữa trong số những viên đá thô ai có thể cắt ra được khối có chất lượng tốt nhất. Cũng coi như là thêm chút may mắn cho buổi cược đá hôm nay. Thế nào? Dám không? Được. Cô cố quả không hổ danh là nữ trung hào kiệt. Thế này đi, nếu cô có thể từ chỗ này chọn ra được khối có chất lượng tốt nhất, sau này cô đến lấy hàng, tôi sẽ giảm giá 20% cho cô. Thế nào? Vậy thì tôi xin cảm ơn ông chủ Lưu trước. Chẳng lẽ cô muốn chọn khối này? Mặc dù trong giới cực đá của chúng ta có câu nói rêu ăn ngọc lục, nhưng không phải là nói đến loại đá phủ đầy rêu xanh thế này. Lát nữa mà cắt ra đá hoa cương, cô đừng có mà khóc đấy. Cùng lắm thì mang về nhà, đặt vào chậu hoa của cô, làm vật trang trí. Ngài vẫn nên lo cho bản thân mình trước đi. Lâu như vậy rồi mà vẫn chưa chọn ra được, chẳng lẽ là bệnh cận thị tuổi già tái phát rồi? Cô đừng có hỗn. Đừng vội, lát nữa sẽ có lúc bọn họ phải khóc thôi. Có được không? Một khối đá xấu xí như thế này, liệu có thể cắt ra phỉ thúy không? Nếu khối này mà không cắt ra được phỉ thúy, thì những khối khác càng khỏi phải nghĩ. Chính là khối này, cắt. Nghe nói, khả năng giám định cổ vật của cô cố rất siêu phàm. Ông chủ, cắt xong rồi. Cái này, đây là phỉ thúy Tử La Lan, cô quá lợi hại rồi. Một khối phỉ thúy tím lớn như thế này, chỉ riêng đá thô thôi, đã có thể vượt qua 100 triệu rồi. Nếu khối này được chế tác thành trang sức, ít nhất cũng có thể tăng gấp 5 lần trở lên. Cố tổng, mắt nhìn của cô. Lưu mẫu xin bái phục, bái phục. Ông chủ Lưu nói khách sáo quá rồi. Việc tôi có thể cắt ra khối phỉ thúy tím này hoàn toàn là nhờ vào phong thủy tuyệt vời của nơi này. Không ngờ con đàn bà này lại có thể cắt ra phỉ thúy tím. Nếu không thì chúng ta... Được, cô qua đó trước đi, lát nữa tôi sẽ đến ngay. Cô cố, tôi còn có chút việc, xin phép thất lễ trước, hôm khác nhất định đích thân đến tận nơi kính thăm. Sau khi khối đá thô này được chế tác thành trang sức, chúng ta giữ lại vài bộ cho riêng mình đi, dù sao đây cũng là lần đầu tiên cược đá, cần phải kỷ niệm một chút. Chỉ e là cô Thẩm không còn cơ hội này nữa rồi. Ông đang nói cái gì vậy? Khối đá thô này tôi thích. Xin cô Thẩm nén đau vứt bỏ những thứ yêu thích, bán nó cho tôi đi. Ông định trả bao nhiêu tiền đây? Bao nhiêu tiền? Chỉ có 100 triệu thôi. Khối đá thô này nếu làm thành trang sức, ít nhất phải tăng gấp 5 lần. Số tiền ông đưa quá ít rồi. Không, là một xu. Ông, ngay từ đầu, ông đã không có ý định mua rồi, phải không? Người thường vô tội, mà ngọc có tội, đạo lý này chắc hẳn cô cố sẽ không thể không biết chứ. Vậy nếu tôi nói tôi không bán thì sao? Không bán, vậy thì các người đành phải cùng với khối đá thô này ở lại đây thôi. Sao đây, hôm nay chúng ta sẽ không bỏ mạng ở đây chứ?
Tôi xem ai dám động vào cô ấy. Cậu là ai? Chán sống hả? Anh đến đây làm gì? Nếu tôi không đến, em định ở đây chờ mất mạng hả? Ngoan ngoãn về nhà với tôi. Những người này tôi sẽ giúp em giải quyết. Chỉ dựa vào mấy người thôi sao? Cậu tự cho mình là quan trọng quá rồi đấy. Thế nào? Không cần. Cố tổng, đưa những người này đi. Vâng. Cái đầu họ Cố kia, mày chưa xong với tao đâu. Cô chuẩn bị vệ sĩ từ khi nào vậy? Sao tôi lại không biết gì cả? Ra ngoài, đương nhiên phải chuẩn bị nhiều hơn một chút rồi. Ngoan ngoãn về nhà với tôi giúp em giải quyết những người này. Thật ghê tởm. Mục Thời Giã, Mục Thời Giã, Mục Thời Giã. Em đến đây làm gì? Tôi đến để bôi thuốc cho anh. Không cần, em về nghỉ ngơi sớm đi. Tôi nói là tôi có thể tự mình làm được mà. Bản lĩnh vừa nãy của anh đâu hết rồi? Tôi biết ngay là em quan tâm tôi mà. Ai bảo anh đỡ giúp tôi? Tôi tự mình làm được. Nhưng tôi muốn bảo vệ em. Anh nghỉ ngơi cho tốt đi. Tôi đi trước đây. Chuyện trước đây tôi có thể giải thích. Không có gì để giải thích cả. Thanh Tầm, lúc đầu khi em xuất hiện, tôi nhận được tin Lục Vân Trạch phái gián điệp đến, cho nên tôi đã nghĩ tôi sai rồi, em đừng đi. Vậy nên lúc đó anh cũng vì chuyện này mà kết hôn với tôi sao? Mục Thời Giã, anh vẫn chưa hiểu sao? Vấn đề giữa chúng ta không chỉ có mỗi chuyện này. Quý này, một nửa số cổ vật thu hồi đều là hàng thứ phẩm. Các người làm việc kiểu gì vậy? Mục tổng, ban đầu dự án thẩm định cổ vật của công ty là do phu nhân phụ trách. Bây giờ phu nhân đã đi rồi, người dưới quyền đương nhiên sẽ xảy ra sai sót. Trước khi phu nhân đến công ty, anh làm việc kiểu gì? Không có cô ấy, Mục thị không thể vận hành được nữa sao? Mục tổng, nếu ngài và phu nhân cứ tiếp tục như vậy, không phải là cách hay. Hay là ngài đi đón phu nhân về đi. Anh nghĩ tôi không muốn sao? Vấn đề bây giờ là cô ấy căn bản không muốn gặp tôi. Phu nhân có lẽ không muốn gặp ngài, nhưng nếu lão phu nhân muốn gặp cháu dâu thì phu nhân ít nhất cũng phải nể mặt chứ. Thanh Tầm, bà nội đến thăm cháu đây. Mau xuống đây. Thanh Tầm, Thanh Tầm, bà nội đến rồi. Chẳng phải cháu nói Thanh Tầm nhớ bà sao? Sao chỉ có một mình cháu ở đây? Thanh Tầm đâu rồi? Thanh Tầm, cô ấy đã dọn ra ngoài rồi. Cái gì? Thanh Tầm dọn ra ngoài rồi sao? Được lắm, cái thằng nhóc thối tha kia. Hôm nay bà sẽ thay mặt Mục gia thanh lý môn hộ. Bà nội, cháu có cách để Thanh Tầm quay về. Bà nội, cái thằng nhóc thối tha này, bà nói cho cháu biết nếu hôm nay Thanh Tầm không đồng ý quay về thì cháu hãy cút khỏi Mục gia cho bà. Bà nội, Thanh Tầm. Lên đi. Bà nội, cháu đi pha một tách trà. Đều là người một nhà rồi, không cần phải khách sáo. Con đi đi.
Ai? Cháu. Sao hả? Lão già này không sai bảo được cháu nữa sao? Thanh Tầm, cháu sống một mình bên ngoài, luôn luôn bất tiện. Chi bằng về với bà nội đi. Bà nội, cháu muốn ly hôn với Mục Thời Dã. Không được, anh không đồng ý. Thanh Tầm, ly hôn không phải là chuyện nhỏ. Bà biết thằng nhóc thối tha này đã khiến cháu phải chịu ấm ức. Có chuyện gì, cháu cứ nói với bà nội. Bà nội sẽ chống lưng cho cháu. Mục tổng, nếu đã lo lắng cho phu nhân như vậy, sao không qua đó xem thử? Bây giờ tôi nên dùng thân phận gì để xuất hiện bên cạnh cô ấy đây? Không ổn. Thanh Tầm, em sao vậy? Thanh Tầm, Mục Thời Dã. Thanh Tầm, Thanh Tầm. Mục tổng, phu nhân không có gì nghiêm trọng, chỉ cần tĩnh dưỡng vài ngày là có thể hồi phục. Em tỉnh rồi. Sao tôi lại ở đây? Không được, tôi còn phải đi đàm phán hợp tác với Triệu tổng. Em đã như thế này rồi mà vẫn còn nghĩ đến công việc sao? Em không thể dựa dẫm vào anh nhiều hơn một chút sao? Em chỉ cần nói cho anh biết, anh sẽ giúp em hết. Cần gì phải hạ mình cầu xin những người đó? Mục Thời Dã, ban đầu tôi quả thật rất dựa dẫm vào anh. Nhưng tôi của lúc đó chỉ là một vật phụ thuộc, không có suy nghĩ mà thôi. Nhưng anh không nghĩ như vậy. Anh không nghĩ như vậy. Nhưng anh quả thật đã làm như vậy. Bây giờ tôi tự mình ra ngoài lập nghiệp. Anh lại muốn chuyện gì, tôi cũng dựa dẫm vào anh. Anh nghĩ anh đang giúp tôi. Nhưng chẳng qua, anh chỉ xem tôi là con chim hoàng yến trong lòng của anh mà thôi. Đó là vì anh quan tâm em. Thanh Tầm, bà ở nhà nghe nói cháu bị ngất xỉu. Chuyện gì thế này? Cháu khó chịu ở đâu? Cháu không sao đâu bà nội. Có lẽ là do gần đây cháu hơi vất vả. Bà nghe nói công ty cháu gần đây xảy ra chút chuyện. Có chuyện gì thì nói với Thời Dã. Nó là chồng cháu mà. Giúp cháu là điều đương nhiên. Cháu không sao đâu bà nội. Chuyện nhỏ này cháu tự mình xử lý được. Bà nội, bà đây là... Cháu nói cái châm cài này hả? Nghe nói nó được rèn bằng kỹ thuật cổ truyền. Đã bị thất truyền rồi. Nếu cháu thích, bà nội tặng cháu kỹ thuật cổ truyền. Chẳng phải cái này là lúc đó tôi ở trong cung buồn chán làm đại gia sao? Thế mà lại bị thất truyền. Đúng vậy. Sao cháu lại không nghĩ ra nhỉ? Bà nội, cháu yêu bà. Cái đứa trẻ này thật là không biết lớn nhỏ gì cả. Công ty sắp phá sản rồi. Sao đột nhiên cô lại ngồi yên được vậy? Cô xem đây là cái gì? Đây chẳng phải là một cái châm cài sao? Quan trọng không phải là cái châm cài, mà là phương pháp chế tác. Kỹ thuật cổ truyền. Kỹ thuật cổ truyền sao? Ý cô là dùng kỹ thuật cổ truyền áp dụng vào việc chế tác trang sức. Chẳng lẽ cô biết sao? Vì sản phẩm hiện tại không có cách nào phá vỡ thế bế tắc của thị trường, vậy chi bằng chúng ta tìm lối đi khác. Vậy còn chờ gì nữa? Mau chóng tìm người gia công đi. Không vội, cứ để viên đạn bay thêm một lúc nữa. Nhớ báo cho Mục Lăng Xuyên. Được, chuyện này cứ giao cho tôi. Mục Lăng Xuyên. Trò chơi bắt đầu rồi. Ý anh là Cố Thanh Tầm và bọn họ đã nắm được kỹ thuật cổ truyền. Đúng vậy, đại ca. Vậy chúng ta phải làm sao đây? Kỹ thuật cổ truyền là kỹ thuật của cung đình. Các bậc thầy di vật hàng đầu đương đại cũng khó mà phân tích được sự huyền diệu bên trong. Làm sao họ có thể nắm được chứ? Tuy nhiên, cô ta quả thực là một thiên tài kinh doanh, lại dám lấy cái này làm chiêu trò. Chúng ta có nên vạch trần họ không? Vạch trần? Một chiêu trò tốt như vậy, tại sao chúng ta lại không dùng? Chúng ta không chỉ phải dùng, mà còn phải dùng sớm hơn họ. The film was translated and narrated by M. Anh lại muốn làm gì nữa? Mời em đi ăn bữa cơm. Xin lỗi, tôi còn phải họp, không rảnh. Đi đâu đấy? Cố tổng, cô vẫn chưa biết sao? Mục tổng đang phát phúc lợi cho mọi người đấy. Phúc lợi. Mọi người cứ lấy thoải mái đi. Hàng hiệu xa xỉ, đồng loạt giảm giá sâu, chỉ còn 10%. Nhanh lên, cố tổng đến rồi. Cố tổng đến rồi.
Anh đang làm gì vậy? Không rõ ràng sao? Anh đang phát phúc lợi cho mọi người. Mau bảo họ quay về đi, tôi còn phải họp nữa. Cố tổng, túi xách hàng hiệu chỉ còn 10% giá gốc đấy, cửa hàng miễn thuế cũng không rẻ thế đâu. Đúng vậy, chúng tôi làm việc vì công ty, dù không có công lao thì cũng có khổ lao chứ. Cố tổng, cô đành lòng nhìn chúng tôi đau khổ mất đi chiếc túi yêu thích sao? Bây giờ người họp đều đi hết rồi. Cố tổng chắc không bận đâu nhỉ? Tôi chịu thua anh đấy. Đi thôi. Không hay rồi, Thanh Tầm, xảy ra chuyện rồi. Sao vậy? Công ty của Mục Lăng Xuyên bỗng nhiên tuyên bố ra bên ngoài dây chuyền sản xuất kỹ thuật cổ truyền của họ. Quả nhiên anh ta đã cán câu. Anh ta đúng là không từ thủ đoạn nào. Tuyên bố ra bên ngoài, buổi họp báo ra mắt sản phẩm mới của chúng ta, ấn định cùng ngày với họ. Được, tôi sẽ đi làm ngay đây. Thì ra em đã chuẩn bị từ trước rồi. Nếu Mục Lăng Xuyên đã muốn tự rước họa vào thân, vậy tôi đành phải giúp anh ta một tay thôi. Cô Cố, xem ra chúng ta thật có duyên phận. Không chỉ ý tưởng sản phẩm mới giống nhau y hệt, mà ngay cả buổi họp báo ra mắt cũng ấn định cùng một ngày. Là có duyên hay là có ý đồ khác? Xuyên tổng tự mình hiểu rõ trong lòng. Cô Cố quả nhiên sắc sảo, nhưng rất đáng tiếc. Đã định trước chúng ta sẽ trở thành đối thủ của nhau. Đối thủ? Đó chỉ là suy nghĩ của Xuyên tổng thôi. Tôi đây chưa từng đặt anh vào mắt đâu. Mọi thứ đã chuẩn bị xong hết rồi. Bảo họ cố gắng hết sức một chút. Hôm nay chính là ngày Cố Thanh Tầm thân bại danh liệt. Xin cảm ơn quý vị đã tham dự buổi họp báo lần này. Tiếp theo, tôi sẽ giới thiệu với mọi người sản phẩm mới lần này. Chiếc châm cài tóc này được chế tác từ vàng, và phương pháp chế tác của nó là sử dụng kỹ thuật cổ truyền để điêu khắc nên. Kỹ thuật cổ truyền tức là vào thời cổ đại chỉ có hoàng gia mới có thể sử dụng kỹ thuật này để chế tác trang sức. Kỹ thuật cổ truyền không phải đã thất truyền rồi sao? Các người biết gì chứ? Nghe nói sản phẩm mới lần này của Cố thị cũng được chế tác bằng kỹ thuật cổ truyền. Hai công ty lại còn ra mắt cùng một ngày, sắp có trò hay để xem rồi. Kính thưa quý vị, nếu có bất kỳ câu hỏi nào, bây giờ có thể đặt câu hỏi Xuyên tổng về việc hai công ty đồng thời áp dụng kỹ thuật cổ truyền. Anh có nhận xét gì về điều này không? Đây là hành vi sao chép trắng trợn. Sản phẩm mới của chúng tôi được đích thân hậu duệ của thợ thủ công cung đình thực hiện và đã được chuyên gia chứng nhận. Cố thị hoàn toàn không thể nắm vững kỹ thuật cổ truyền. Vậy anh nhìn nhận thế nào về vụ sao chép này? Anh có định dùng đến pháp luật để bảo vệ quyền lợi không? Đối với thị trường hiện nay, việc sao chép đã trở thành chuyện thường tình. Công ty chúng tôi sẽ bảo lưu quyền khởi kiện nhằm bảo vệ tâm huyết của các nghệ nhân, không để kỹ thuật cổ truyền bị những kẻ có ý đồ xấu hủy hoại. Không ngờ Cố thị vì cạnh tranh không lành mạnh lại dám dùng thủ đoạn sao chép như thế này. Thật đáng ghê tởm. Nghe nói sếp của Cố thị là em dâu của Xuyên tổng. Xem ra ân oán hào môn này không hề đơn giản như chúng ta nghĩ. Trên đây là toàn bộ nội dung của buổi họp báo lần này. Tiếp theo là phần hỏi đáp dành cho phóng viên. Cố tổng, Xuyên tổng tại buổi ra mắt sản phẩm mới của anh ấy đã công khai cáo buộc quý công ty sao chép. Về việc này, cô có điều gì muốn giải thích không? Đối với những việc chúng tôi không làm, tôi thực sự không có gì để giải thích. Kỹ thuật cổ truyền bên phía Xuyên tổng đã được chuyên gia chứng minh. Còn bằng chứng của quý vị đâu? Đúng vậy, cho dù là giả, chúng tôi cũng không thể xác minh được. Bằng chứng của quý vị đâu? Bí mật thương mại không thể tiết lộ. Sao chép, sao chép, sao chép, sao chép. Phải làm sao đây? Cho dù chúng ta là thật, một khi dư luận về việc sao chép nổi lên, chúng ta sẽ rất khó để làm rõ. Chờ đã, đừng vội. Chuyện gì thế này? Cố Thanh Tầm được mời gia nhập Hiệp hội Cổ vật, trở thành thành viên trẻ nhất, giữ chức cố vấn cấp cao trong lịch sử hiệp hội. Chế độ đãi ngộ ngang bằng với hội trưởng. Chính Cố Thanh Tầm đã giải mã văn tự cổ Hán ngữ, lấp đầy khoảng trống về kỹ thuật cổ truyền đã thất truyền nhiều năm. Hơn nữa, Cố Thanh Tầm còn hiến tặng phương pháp chế tác kỹ thuật cổ truyền vô điều kiện. Chủ tịch Hiệp hội Cổ vật đích thân ra văn bản cảm ơn. Vậy tính ra thì kỹ thuật cổ truyền của Cố Thanh Tầm mới là thật. Vậy còn Mục Lăng Xuyên và bọn họ chẳng phải là vừa ăn cắp vừa là làng sao? Cố Thanh Tầm, Cố Thanh Tầm, Cố Thanh Tầm, Cố Thanh Tầm, Cố Thanh Tầm. Vì mọi người đều đã xem tin tức rồi, vậy tôi muốn hỏi mọi người một câu. Tôi và Mục Lăng Xuyên, rốt cuộc ai mới là kẻ lừa dối người tiêu dùng? Kỹ thuật cổ truyền của công ty chúng tôi Xuyên tổng, tập đoàn Cố thị đã gửi đơn kiện lên tòa án
cáo buộc các người lừa dối người tiêu dùng và có hành vi cạnh tranh không lành mạnh. Xin hỏi anh có điều gì muốn nói không? Bọn họ dựa vào cái gì? Bọn họ là thật. Theo tin mới nhất, kỹ thuật cổ truyền mà cố tổng đã giải mã đã được Hiệp hội Cổ vật chứng nhận. Vì những đóng góp nổi bật của cô ấy, Hiệp hội Cổ vật đã tôn cô ấy làm cố vấn cấp cao. Cố Thanh Tầm. Xuyên tổng, Xuyên tổng, anh đừng đi, Xuyên tổng. Cố Thanh Tầm, cô dám hãm hại tôi. Đối diện với chó nhà có tang, đương nhiên phải nhốt lại mà đánh thì mới nhớ đời. Cố Thanh Tầm, lần này cô thắng không có nghĩa là cô sẽ luôn thắng. Vẻ mặt vừa rồi của Mục Lăng Xuyên cứ như vừa ăn phải phân vậy, thật hả dạ. Trời gây họa còn có thể tha thứ, tự gây họa không thể tha thứ. Thôi được rồi, đừng nghĩ đến hắn ta nữa. Tối nay đi ăn mừng đi, đại công thần của tôi, đi thôi. Đến đây nào, đại công thần, ngồi đó làm gì? Tôi không uống nữa đâu. Mọi người cứ uống đi. Cố tổng, nếu cô không uống, làm sao chúng tôi vui vẻ được chứ? Khó khăn lắm mới được ra ngoài thư giãn một lần. Cô phải chơi cho hết mình chứ. Ngon thật đấy, đúng không? Tôi lừa cô làm gì? Uống tiếp đi. Được, một ly đã gục mà còn uống nhiều thế này. Anh cuối cùng cũng đến rồi. Giao cho anh đấy. Vậy cô về nhà chú ý an toàn. Được. Mục Thời Dã. Anh đến đây làm gì? Anh đến đón em về nhà. Về nhà? Về nhà nào? Nhà của chúng ta. Thanh Tầm, em có bằng lòng về nhà với anh không? Được. Thanh Tầm. Mục Thời Dã. Ngoan, anh lau mặt cho em. Không muốn. Em muốn uống tiếp. Em uống nhiều rồi. The film was translated and narrated by M. Ở lại đây với em. Em có biết mình đang nói gì không? Mục Thời Dã. Đây là đâu vậy? Mục Thời Dã. Đồ khốn nhà anh. Đại ca, sau khi trải qua vụ bê bối đạo nhái lần trước, khách hàng của chúng ta đều bị Cố thị cướp mất rồi. Cửa hàng ngoại tuyến cũng chỉ còn lại 3 cái. Cố Thanh Tầm, không thể để cô ta đắc ý như vậy nữa. Cố tổng, quý này, công ty chúng ta có doanh số bán hàng đứng đầu toàn quốc về doanh số bán hàng của quý này. Tất cả quý vị ở đây đều có công lao không thể phủ nhận. Vì vậy, tôi và Thẩm tổng quyết định toàn bộ mọi người nghỉ phép có lương 7 ngày. Cố tổng anh minh, Thẩm tổng uy vũ. Thanh Tầm, Thanh Tầm, Thanh Tầm. Em tỉnh rồi hả? Em bị sao vậy? Chẳng phải là vì dạo trước ngày nào em cũng tăng ca sao? Theo anh thì Cố tổng, báo cáo thế nào rồi? Cơ thể hoàn toàn bình thường, chỉ là gần đây lao lực quá độ, có chút hạ đường huyết. Ngoài ra còn có một việc, phu nhân đã mang thai rồi. Tôi mang thai rồi? Anh nói Mục Lăng Xuyên, tại sao cứ phải chọn vào lúc này để tổ chức tiệc gia đình? Chỉ là một bữa tiệc gia đình thôi mà, đừng lo lắng quá. Nhưng em cứ cảm thấy bữa tiệc này không hề đơn giản như vậy. Cho dù thật sự có chuyện gì, chẳng phải đã có anh ở đây rồi sao? Đi thôi. Bảo bối Thanh Tầm của bà. Bà nhớ cháu quá đi mất. Bà ơi, Thanh Tầm cũng nhớ bà lắm. Vì mọi người đều đã đến đông đủ, tôi xin mời mọi người một ly. Vừa hay, mượn dịp tiệc gia đình lần này, thông báo cho mọi người một tin vui. Dì ơi,
Dì sắp được làm bà rồi. Thanh Tầm, con mang thai rồi sao? Đương nhiên rồi. Dì không tin thì hỏi Thời Dã đi. Mẹ, Thanh Tầm quả thật đã mang thai rồi. Con chưa kịp nói với mẹ. Thật không ngờ, bà già này sống đến tuổi này rồi, vẫn còn chờ được đến ngày thấy chắt nội. Thanh Tầm, cháu đúng là phúc tinh của Mộc gia chúng ta. Vì đã mang thai rồi, vậy thì hãy nghỉ việc đi, yên tâm ở nhà dưỡng thai. Mẹ, hiện tại công ty đang trong thời kỳ phát triển. Nếu bây giờ con rời khỏi công ty, chắc chắn sẽ bị ảnh hưởng. Công ty của con dù có làm tốt đến mấy, cũng không thể so sánh với tập đoàn Mục Thị được. Thanh Tầm, làm việc gì cũng phải phân biệt được cái nào quan trọng hơn. Nhiệm vụ hiện tại của con chính là chăm sóc tốt cho người thừa kế tương lai của Mục Thị. Tống Chi, Thanh Tầm, mẹ cháu cũng vì lo lắng mà rối trí thôi. Cháu đừng để bụng. Lát nữa, bà sẽ tìm một bảo mẫu ở bên cạnh chăm sóc cháu. Như vậy thì công việc ở công ty của cháu cũng không thể bỏ bê được. Mẹ, bảo mẫu có thể chăm sóc sát sao cho con bé mọi lúc được sao? Chuyện này cứ quyết định như vậy đi. Ngày mai con phải về nhà yên tâm dưỡng thai. Con không đồng ý. Con nói gì cơ? Con gả vào Mục gia không phải để làm công cụ sinh sản. Con cũng có cuộc sống riêng của con. Cho dù mẹ, Thanh Tầm nói đúng. Chuyện này chúng con tự quyết định là được rồi. Dì ơi, đừng lo lắng quá. Dù sao đây cũng là chuyện gia đình của Thời Dã, chúng ta cũng không tiện nhúng tay vào. Không cần cậu ở đây làm kẻ phá rối. Từng người một không ai biết điều. Ngay cả chuyện nhà mình cũng không thể giải quyết tốt. Sau này làm sao có thể quản lý Mục Thị? Nếu mẹ đã cảm thấy con không xứng làm nữ chủ nhân của Mục Thị, vậy con đồng ý ly hôn, rời khỏi Mục gia. Thanh Tầm, em đừng nói lời giận dỗi. Đây không phải lời giận dỗi. Anh thân là người thừa kế của Mục gia, nên lấy đại cục làm trọng. Có một người vợ như em không phải là chuyện tốt. Có lẽ ngay từ đầu chúng ta đã không nên ở bên nhau. Được thôi, cái miếu nhỏ Mục gia ta đây thật sự không chứa nổi pho tượng Phật lớn như cô. Chăm sóc tốt cho bản thân. Thanh Tầm, con đứng lại cho mẹ. Chỉ là một Mục Thị mà thôi. Nếu ngay cả vợ mình mà con cũng không bảo vệ được thì Mục Thị này không cần cũng được. Được lắm, con đi theo nó rồi. Sau này đừng bao giờ quay về Mục gia nữa. Dì ơi, bà nội, cháu ở công ty còn có việc, cháu đi trước đây. Tống Chi, con bảo mẹ phải nói con thế nào đây? Nếu Thời Dã không thừa kế Mục gia, lẽ nào giao cho Lăng Xuyên sao? Sao có thể chứ? Mẹ cũng biết mà. Năm đó con vì sự nghiệp cũng không ở bên Thời Dã nhiều. Đến bây giờ vẫn là điều con hối tiếc. Con chỉ hy vọng Thanh Tầm có thể dành nhiều tâm sức hơn cho Thời Dã, cho con cái. Vậy mẹ hỏi con, nếu ngày trước mẹ cố chấp bắt con vì con cái mà từ bỏ sự nghiệp, con có vui không? Bây giờ anh đã trắng tay rồi. Cố tổng sẽ không đành lòng nhìn anh lang thang đầu đường xó chợ đâu nhỉ? Thôi, kẻ cuồng chiều vợ lại đến mang cơm cho vợ rồi. Tôi thấy anh sắp thành kẻ ăn bám rồi đấy. Ăn bám thì sao? Tôi ăn bám vợ tôi là lẽ đương nhiên. Được, anh nói gì cũng đúng. Tôi không ở đây làm kỳ đà cản mũi nữa đâu. Mau ăn cơm đi. Anh đợi em làm xong việc rồi ăn. Ăn cơm trước đi. Lạnh rồi thì không ăn được nữa. Nhìn chăm chú như vậy, có vấn đề gì sao? Nhà cung cấp này của chúng ta có vấn đề. Chuyện gì vậy? Em xem này. Nhà cung cấp này đồng thời cung cấp hàng cho 6 công ty, nhưng tỷ lệ sản phẩm đạt chất lượng của dây chuyền sản xuất của họ hoàn toàn không đủ để hỗ trợ họ sản xuất ra nhiều sản phẩm đạt chuẩn như vậy. Vậy nên, anh nghi ngờ họ lấy hàng kém chất lượng giả làm hàng tốt. Không ngờ họ lại dám làm giả về chất lượng sản phẩm. Với năng lực của anh nên phát huy tài năng ở Mục Thị. Đây là lựa chọn của chính anh, liên quan gì đến em? Hơn nữa, hiện tại anh thấy cuộc sống kiểu này, em lo việc bên ngoài, anh lo việc nội trợ, rất tốt. Nhưng mà, không có nhưng nhị gì hết.
Giữa những người thân trong gia đình chính là phải ràng buộc lẫn nhau, cùng nhau gánh vác. Chẳng lẽ em không coi anh là người nhà sao? Được. Anh nói gì cũng đúng. Anh nghe điện thoại đây. Mục tổng, mọi việc cho đại hội cổ đông đã chuẩn bị xong, cứ tiến hành theo kế hoạch ban đầu. Anh đưa em đến Mục thị làm gì? Bên em còn cả đống tài liệu chưa xử lý xong. Đưa em đến xem một vở kịch hay. Tôi thấy được đấy. Đây chẳng phải là vị cựu tổng giám đốc đã bị trục xuất khỏi Mục thị sao? Những người này quá tự cho mình là đúng. Cầm trong tay một bộ bài tốt lại đánh nát bét. Tôi khuyên anh mau chóng cúi đầu trước Xuyên tổng đi. Biết đâu Xuyên tổng nể tình một thời là anh em, vẫn có thể để lại cho anh chút ít. Quý vị cổ đông quả nhiên đã lớn tuổi rồi, da mặt cũng đủ dày. Năm đó cái dáng vẻ bợ đỡ khi đi theo sau Thời Dã, chúng tôi vẫn còn nhớ rõ mồn một. Cô, thôi được rồi, vì mọi người đã đến đông đủ. Vậy mọi người xin mời ngồi. Do anh Mục Thời Dã bị tước đoạt thân phận người thừa kế, hôm nay mời quý vị đến đây là để xác định người được chọn làm chủ tịch của tập đoàn Mục thị. Xin mời quý vị bỏ phiếu. The film was translated and narrated by M Media. Vì số phiếu đã vượt quá một nửa, vậy thì anh Mục Lăng Xuyên sẽ đảm nhiệm chức vụ chủ tịch của tập đoàn Mục thị. Tôi phản đối. Mục Thời Dã, tại đại hội cổ đông đã có hơn nửa số người ủng hộ, chỉ một mình cậu phản đối thì có ích gì? Tôi có quyền phủ quyết một phiếu. Quyền phủ quyết một phiếu. Cậu nghĩ rằng cậu vẫn là tổng giám đốc của tập đoàn Mục thị sao? Thời Dã, tôi biết trong lòng cậu không thoải mái, nhưng quyết định của hội đồng quản trị cậu phải tôn trọng chứ. Số cổ phần mà anh Mục Thời Dã nắm giữ chiếm 51% của tập đoàn Mục thị, là cổ đông lớn nhất của Mục thị, có quyền phủ quyết một phiếu, hoàn toàn hợp tình hợp lý. Không thể nào. Không tin. Vậy thì tự mình xem đi. Mục Thời Dã, mày dám chơi tao? Xem ra anh cũng không phải là quá ngu ngốc. Đúng rồi, anh, những bằng chứng về việc tham ô công quỹ của anh tôi cũng đã nộp kèm theo luôn rồi. Nửa đời còn lại của anh cứ chuẩn bị mà sống tốt trong tù đi. Mày nói cái gì? Làm sao mày có thể lấy được những bằng chứng đó? Mục tiên sinh, mời đi theo chúng tôi. Buông tôi ra, tôi là người thừa kế của tập đoàn Mục thị đấy. Mày đừng có quá đắc ý. Đợi tao ra ngoài, tao nhất định sẽ không tha cho mày đâu. Mục tổng, ban đầu tôi vốn ủng hộ ngài, chỉ là bị Mục Lăng Xuyên mê hoặc mà thôi. Đúng vậy, Mục tổng, tập đoàn Mục thị vẫn cần một người kế nhiệm chính thống như ngài. Cái tên con riêng Mục Lăng Xuyên đó làm sao có thể so sánh với ngài được chứ, phải không? Đúng. Về nhà thôi. Mục tổng, Mục tổng, Mục tổng. Cổ đông lớn nhất của Mục thị. Mục tổng giấu em vất vả quá. Anh không cố ý giấu em đâu. Anh sợ em vì chuyện này lại bị liên lụy lần nữa. Anh không thể mất em thêm lần nữa. Đứng ngây ra đó làm gì? Không về nhà nữa sao? Chúng ta về nhà. Bà nội, mẹ, sao hai người lại đến đây? Con tự nói đi. Con muốn có sự nghiệp riêng của mình, mẹ cũng không phản đối. Nhưng Thời Dã là đứa con trai duy nhất của mẹ. Mẹ hy vọng con có thể toàn tâm toàn ý yêu thương nó. Mẹ cháu chỉ là khẩu xà tâm Phật thôi. Kể từ khi hai đứa đi rồi, lén lút khóc mấy lần đấy. Ai khóc chứ? Mẹ, con biết tấm lòng của mẹ cũng chính là vì con yêu Thời Dã nên con mới muốn đứng bên cạnh anh ấy một cách xứng tầm, chứ không chỉ là vật phụ thuộc của anh ấy. Thật ra con nói như vậy cũng đúng, nhưng mẹ vẫn phải phê bình con một câu. Kể từ khi con lập nghiệp, con xem con đã gầy đi bao nhiêu rồi. Đi thôi, mẹ dẫn các con đi ăn một bữa thịnh soạn.
Đi.